Interlink xây dựng tokenomics theo hướng bền vững, tập trung vào giá trị sử dụng thực tế thay vì tăng trưởng ngắn hạn. Token được ứng dụng trong thanh toán, vận hành hệ sinh thái và tạo động lực cho người dùng tham gia lâu dài. Điểm nổi bật của Interlink là mô hình kinh tế cân bằng giữa cung, cầu và kiểm soát lạm phát. Điều này giúp hệ sinh thái duy trì sự ổn định khi mở rộng quy mô và tăng số lượng người dùng trong tương lai. Sách trắng của Interlink cho thấy chiến lược phát triển rất rõ ràng, bắt đầu từ thanh toán và lưu trữ giá trị, sau đó mở rộng sang các dịch vụ tài chính khác. Đây là cách xây dựng bền vững thay vì chạy theo xu hướng ngắn hạn. Interlink đang hướng tới việc biến blockchain thành một phần tự nhiên của cuộc sống. Từ hạ tầng thanh toán đến tích hợp tài sản thực, mọi thứ đều được thiết kế thân thiện, hiệu quả và dễ sử dụng. Đó là nền tảng cho sự phát triển dài hạn.